Sửa chữa nhanh chóng. Bộ dụng cụ sửa chữa kính chắn gió có thể nhanh chóng và dễ dàng sửa chữa các vết nứt nhỏ chỉ trong 20 đến 30 phút. Ngăn ngừa hư hỏng lan rộng. Phục hồi kính chắn gió đến gần tình trạng mới. Hiệu quả bảo trì lâu dài. Dễ vận hành. Bộ dụng cụ sửa chữa chip kính chắn gió rất dễ sử dụng. Trước tiên, làm sạch và làm khô bề mặt kính chắn gió và sau đó bóp nhựa vào các vết nứt, sau đó dán vào màng đã được xử lý. Sau đó nhanh chóng làm khô và đông đặc dưới tia cực tím 5/10 phút.